Các bác thân mến, ở video clip lần này em sẽ test thêm một bản nhạc nữa trên bộ cấu hình gồm có 3 thiết bị như trước mắt màn hình các bác đã thấy, gồm có cặp loa JBL120Ti. Cặp loa này được sản xuất tại bang California của Mỹ. Về cấu trúc driver thì nó sử dụng 3 đường tiếng, một loa bass có đường kính là 30 cm, một loa trung có đường kính là 12,5 cm và một loa chép titan. Cặp loa này thì có chiều cao là 62, ngang là 36 và sâu là 31. Nó có trọng lượng lên tới là 25,5 kg trên một chiếc. Dòng model này thì có trở kháng là 8 ohm và có công suất max là 150W trên một loa. Dòng model này thì các bác có thể dễ dàng phối ghép với những dòng âm ly của Luckman, rồi là những dòng âm ly của Marzahn, hay những dòng âm ly của Marc Intoc, hay những dòng âm ly đèn rất là tuyệt vời, hoặc là Acouphase. Cặp loa này thì có mức giá là 27 triệu đồng. Ở video clip này thì em đang sử dụng với cặp loa này là chiếc âm ly Marc Intoc MAC4280. Đây là chiếc âm ly thuộc dòng G-Cyber cổ của hãng Sansui. Các bác thấy được đây là chiếc âm ly Marc Intoc 4280. Đây là một mẫu âm ly đem lại chất lượng âm thanh rất là tuyệt vời. Nói chung là ở trong phân khúc tầm tiền 24 triệu đồng, các bác sở hữu cho mình những chiếc âm ly Marc Intoc thuộc dòng G-Cyber cổ như thế này thì hiện nay trên thị trường rất là ít. Và thật sự đây là một chiếc âm ly rất là đáng chơi cho các bác ở trong phân khúc tầm tiền. Các bác có thể dễ dàng phối ghép thành công với rất nhiều các dòng loa của Mỹ, Anh, Nhật hay những dòng loa của châu Âu rất là hay. Tiếng của nó vô cùng là tuyệt vời. Nói về Marc Intoc thì các bác cũng không còn gì xa lạ nữa. Đây là một thương hiệu audio rất là nổi tiếng đến từ Mỹ. Chiếc âm ly Marc Intoc này có mức giá là 24. Ở phía trên thì em sử dụng một chiếc đầu CD của hãng Marzahn, đó là dòng model 94. Các bác nhìn thấy chiếc đầu này được thiết kế rất là đẹp. Đây là dòng model phiên bản Black màu đen, nó rất là nặng. Toàn bộ ở mặt trước cũng như ở mặt trên nóc của nó thì nó đều sử dụng mặt phay nhôm, đấy, như lại được bố trí màu đen. Chiếc đầu này thì có mức giá là 14 triệu đồng. Các bác nhìn thấy ở phía bên màn hình vi tính của nó hiển thị nhìn rất là đẹp mắt. Và các bác để với chiếc âm ly Marc Intoc này nhìn rất là vừa vặn và cùng khuôn với nhau. Hai bên thì đều sử dụng hai cái hồi gỗ ở hai bên. Do đó thì các bác thấy được kích thước của nó rất là cân đối và hài hòa. Và nếu như các bác yêu mến bộ cấu hình này hay những thiết bị khác thì các bác có thể liên hệ với bên cửa hàng của chúng em qua hai số điện thoại hiển thị trên tấm biển xanh. Và sau đây thì em sẽ đi vào test âm để các bác cùng vào nghe và thưởng thức chất âm trên bộ 3 sản phẩm này. Các bác lưu ý ở video clip này thì em test một ca khúc có tiết tấu rất là nhộn để các bác cùng vào nghe và cảm nhận đánh giá về chất âm của bộ cấu hình gồm có 3 thiết bị như thế này. Các bác nghe thấy giải trầm của nó rất là mềm. Tình nồng thắm xuyên qua bao mái tranh, ngọt ngào dâng hương vương mái tóc xanh. Những tình mặn mà là những tình đơn sơ, quê tôi vẫn đẹp đẹp mấy tình ngây thơ. Chiều làng quê say sưa trong tiếng ca, người làng quê yêu bông lúa thiết tha. Những mẹ già trông trẻ đùa sớm rơi, run run môi cười như thuở còn đôi mươi. Em ơi quan họ quan, trên sông con đò khoang ư khoang hò, em về chấp lo việc nhà thống lũ buông vương cả nếp xưa. Em ơi quan họ quan, lúa chín nhau vui duyên thắm gái trai. Tiếng hò chơi vơi thì chẳng ngả lá lơi, đêm khuya rộn ràng bao tiếng chảy buông lơi. Hàng dừa cao im mơ soi bóng sông, mộng ngày mai say sưa những ước mong. Gái miền sông Hương em trai miền Cửu Long, hai ta ước thề say thắm tình duyên. Thank you.
quan họ quan trên sông con đò. Khoan ư khoan hò, em về chăm lo việc nhà thóc lúa vuông vương cả nếp xưa. Em ơi quan họ quan lúa chín tô mừng bao ê chì tới mùa đơm bông khơi ngả lối sông gặp nhanh ta gánh về. Chiều tàn rơi trên đê nghe tiếng ai hẹn hò nhau vui duyên thắm gái trai. Tiếng hò chơi vơi thì chẳng ngả lá ơi, đêm khuya rộn ràng bao tiếng chày buông lơi. Hàng dừa cao im mơ soi bóng sông, mộng ngày mai say sưa những ước mong. Gái miền sông nương hẹn trai miền cứu long, hai ta ước thề say thắm tình duyên. Xây thắm tình duyên, hai ta ước thề xây thắm tình duyên.